Kính thưa quý vị, là để mà hái làm chậu ô long á thì chúng ta phải hái quy cách thế này nè, một tôm 2-3 lá. Một tôm 2-3 lá Nó em. phải dài thế này. Thì tùy theo tình trạng của cái trà non hay già nữa thì chúng ta sẽ hái. Đấy. Thì quy cách thế này là để làm ô long, bởi vì ô long nó phải xoắn viên chứ không phải trà nõn là hái một tôm một lá. Thì thứ hai nữa gì, khi hái 2-3 lá thế này á thì sẽ ra hương nó đều hơn và vị đậm hơn. Kính thưa quý vị có biết là không biết quý vị đã từng lên vườn trà trải nghiệm chưa, nhưng riêng với giống Tứ Quý này á thì khi chúng ta chỉ cần hái ra khỏi cây trà tầm 10 phút 15 phút, chúng ta ngửi vào trong cái bao đựng trà tươi rất là thơm. Đó là hương tự nhiên của cây ô long Tứ Quý. Có nhiều vị uống trà ô long, quý vị mà ngửi thấy cái hương này hương kia, quý vị cứ nói là suy nghĩ là trà tẩm ướp, nhưng mà thật sự không phải. Theo cái kỹ thuật sản xuất, quy cách sản xuất thì chúng ta mới có ra được cái hương, cái vị nó đặc trưng của từng loại trà ô long khác nhau, chứ không phải là trà nghe hương thơm này nọ là ướp đâu quý vị. Quý vị nên có một cái khái niệm khác về trà. Và đặc biệt nữa, trên hợp tác xã chè Đông Trường Sơn thì sản phẩm thế này nó không được gọi là natural, bởi vì môi trường xung quanh cũng có người sinh sống, người bản xứ sinh sống nữa, cho nên là chăm sóc theo quy trình gọi là hữu cơ. Thì quý vị thấy này, thâm canh giữa cây cà phê Arabica cũng như là gì, trà. Cái trà này là cái trà chỉ mới có 4 tuổi hơn thôi, chứ không phải là lâu năm. Thì cái vườn này á, cách đây 2 năm trước có cỏ phủ đầy, buộc phải là liên tục đi dãy cỏ, rồi liên tục đi chăm sóc. Và khâu cực nhất là khâu bón phân, bởi vì bón phân nó là bón phân hữu cơ chứ không phải phân hóa học, đạm hữu cơ hết, bao gồm nó là gì, phân cá, rồi phân chuồng đấy, chứ không phải là bón đạm vô cơ như các nơi khác họ chăm sóc. Bởi vì đạm vô cơ vào trong trà uống, chúng ta sẽ nhận biết được cái trà nó có vị chát đắng gắt lắm, chứ không phải là nó thuần khiết thanh. Riêng cái sản phẩm trên măng đen này thì vị trà ra cực kỳ thanh, nó khác biệt tất cả các nơi trên trái đất, trên nước Việt Nam này. Thì vài hôm nữa em sẽ làm sản phẩm này xong, ô long này với lại đơn từ Phượng Hoàng xong, em sẽ mang về dưới vô niệm trà. Kính mời quý vị tới thưởng thức cái sản phẩm của em làm, bởi vì trà nguyên liệu là một lẽ, nhưng kỹ thuật sản xuất là một lẽ khác nữa, và mỗi người kỹ thuật sẽ có cách sản xuất trà khác nhau. Đây quý vị, cái vườn Tứ Quý này thật sự rất là quý. Để trồng được ô long Tứ Quý trên đất măng đen này cực kỳ khó. Nó khó chịu hơn là trồng tại Bảo Lộc hoặc trồng tại Lai Châu. Nó khó trồng bởi vì thời tiết khắc nghiệt trên này. Còn các cái vườn Tứ Quý khác ở Bảo Lộc thì họ chăm sóc tưới tăng, phân bón họ thúc vào liên tục, cho nên là gốc gác này nó cứng, nó phát triển nhanh. Còn trên này để tự nhiên hết, quý vị thấy này, cỏ dại này, đấy, cỏ dại mọc là không có xịt thuốc cỏ gì, không khai quang gì hết. Hái xong, tạo tán xong, rồi dãy cỏ, lấy cỏ đắp vô, làm chất dinh dưỡng cho cây. Thưa quý vị, là sau khi mình hái trà xong á thì chúng ta xách trà về xưởng để bắt đầu là công đoạn là sản xuất. Thưa quý vị, sau khi mấy anh em hái trà vào thì bắt đầu là phơi ra thế này với cái dàn lưới. Thì mục đích của cái việc này là để hút hơi nước là chủ yếu. Thì công đoạn này trong vấn đề làm ô long ta gọi là xử lý héo nắng, để lượng nước trong trà nó sẽ thoát bớt. Sau đó chúng ta sẽ lên men. Thì lên men như thế nào thì bước tiếp theo chúng ta sẽ theo dõi mọi người nha. Tại vì công đoạn xử lý héo nắng này nó hơi lâu. Khi nào ok thì bắt đầu là em sẽ tiếp tục quay bước tiếp theo cho mọi người xem. Hãy đón xem nha. Kính thưa quý vị, bước này là bước sau khi đã xử lý héo nắng xong, chúng ta phải cho trà ra các cái nông, hoặc là còn gọi là các nia, để bắt đầu quy trình lên men trong phòng lạnh. Lúc nào xào trà thì em sẽ báo cho mọi người xem ha. Mọi người xem video tiếp theo của lúc xào trà nha. Dạ. Dạ xong rồi. Thưa quý vị, đây là công đoạn, bây giờ là công đoạn xào trà diệt men cho ô long. Thì chúc mừng quý vị, đó là 2 cái bơm đã xào cho hết 3 xe này.
Đủ chưa? Nói chung thời gian xào ô long thì nó cũng tùy vào độ hẩm này nọ kiểu, nhưng mà trong lúc xào á, rất là thơm. Quý vị phải lên đây cảm nhận trực tiếp mới biết được thơm như thế nào. Bỏ qua đây luôn anh. Và ô long này Dạ, ô long làm trong 48 tiếng, tức là 2 ngày thì xong. Dạ, để xong làm sao ạ? Ngày mai mới xong. Bây giờ xào xong phải đi ủ nữa, ngày mai mới xong. Đây đem bản xe. Anh coi đủ không? Nó non ký á. Dạ không sao đó. Em tính là xào bao nhiêu ký cũng được, nhiều khi 10 ký cũng được. Quá trình đổ lông là nó cứ vậy thôi. Đơn giản mà. Dạ. Chỉ có quay hương tốn thời gian, với lại lên men phòng lạnh tốn thời gian. Dạ đúng rồi. Chỉ có thằng Kim Tiên á nó quay, còn thằng này mà cứ càng đảo là càng chết. Nó dập lá đỏ hết. Đúng rồi, do thằng Tứ Quý nó kỵ mà, bất kể non hay dài gì cũng vậy á. Kim Tiên cứ quay thoải mái thôi. Đúng rồi, Kim Tiên là cứ quay tự do. Quay bao giờ lên hương là được rồi thôi. Còn không là cứ vô đỏ luôn. Quay luôn cho đỏ luôn. Làm đỏ luôn. ô long đỏ, ga ba rồi đó. Không mà thằng này chưa thử nó làm ga ba là ô long. Từ bữa nào thử coi. Hỏi sau. Hỏi ý kiến sếp. Bữa sau em nói nha. nói cho em nói chị làm ô long đỏ.
Nói chung là ô lông cực nhất là mai cái khúc kia, cái khúc này không cực. Khúc này thì chủ yếu, ví dụ mà nó nhiều quá thì nó hơi thức khuya một tí thôi. Khúc này nhẹ nhàng lắm, chỉ có cái khúc mà ép thủy lực với lại vò sen á, là hai khúc đó là mệt nhất. Bởi vì tổng hết như đây là cho 70 kg đúng không? Là ép luôn một phát một chứ không phải ép 35 kg. Nó rất là nặng. Và đánh tơi nữa, ép đánh tơi liên tục. Cho nên quy trình ô lông nó rất là cực. Vì vậy là giá thành ô lông cao chứ không rẻ. Vì khi trà xanh thì nó nhẹ nhàng, trà xanh thì vô là xào rất là nhẹ nhàng, bằng kỹ thuật mình như thế nào ra ngon hay dở thôi. Còn ô lông này vừa kỹ thuật mà vừa vất vả nữa. Cho nên quy trình chuẩn ô lông làm tới cả mấy đội nhóm, hơn chục người chứ không phải là một người hai người. Thưa quý vị là sau một đêm ủ dẻo, nó rơi vào là sau đêm ủ dẻo nó rơi vào là gần 20 tiếng thì đây là sản phẩm ô lông. Bây giờ tiếp theo, công đoạn tiếp theo, quý vị hãy đón xem công đoạn tiếp theo là gì nha. Hai tấm hả? Để anh làm anh xoắn bỏ vô đi. Nam xoắn lại. Nam xoắn gớm rồi. Ba cục thôi anh Nam hả? Mày đi, mày đi. Trút cái kia vô luôn kìa. Cái này đổ biết. Cái nào chơi mình biết chứ. Từ không biết mà. Phụ nha. Công đoạn tiếp theo là công đoạn ép, không phải thế lực. Ép và đánh tơi, ép đánh tơi. Thế thưa quý vị là cái công đoạn mà ép xong đánh tơi này nó diễn ra là khá là nhiều lần và tiếng đồng hồ. Trước mắt là hơn 100 lần. Thì quý vị biết, cứ tính đi, ép vô là khoảng 1 phút, đánh tơi cũng cỡ 2 phút. Nhân lên cho em làm nhiêu tiếng. Đó. Đấy, một cục của nó nặng hơn rồi em thấy à. Đó là nguyên một khối bự chứ không phải 3 cục nhỏ. Là Tập đây mà 45 kg, gần 50 kg. Chúng ta cùng đón xem sau 2 tiếng để tắt. Thưa quý vị thì công đoạn này nó rất là nhiều lần, cho nên chúng ta cùng đón xem công đoạn tiếp theo sau hơn 2 tiếng nữa. Biết gì nữa? Đúng mình vào bảo lộc có cái tiếp. Bao là gì có, ở đây có thôi. Hả? Ở đây có, bao lộc có thôi. thấy luôn hả? Bên đây. Đây ra đây vô.
Thưa quý vị, bây giờ tiếp theo công đoạn của trà ô long đó là vô máy dầu để sấy sơ bộ lần đầu tiên. Sấy cho lượng nước trong trà thoát ra. Sau đó chúng ta tiếp tục ép và đánh tơi. Đấy. Thì máy dầu này nhiệm vụ là sấy, máy sấy. Và chúng ta sẽ chờ ha, nó chạy một tour là mười mấy phút xuống kia. Xuống xí nữa nè. Thưa quý vị thì quý vị hãy xem cánh trà này. Sau lần sấy sơ bộ thì cầm vào cảm giác vẫn còn ẩm, nhưng cái viên trà nó định hình dần, nó chưa có tròn hẳn như các viên ô long mình uống ở nhà. Thì để được nó tròn xoe thành viên như thế thì phải trải qua tiếp tục công đoạn là ép và đánh tơi nữa, và sấy sơ bộ, sấy tiếp nữa. Vì vậy là cái trà ô long này nó tốn thời gian lắm, tới 48 tiếng mới xong một mẻ. Tại vì hôm nay cái lượng ô long làm rất ít, cho nên là chỉ cần 2 người làm là được, không cần nhiều. Nhưng mà lượng ô long mà số lượng lớn phải mỗi người một khâu. Đây, quý vị xem này. Quý vị phải lên tận mắt chứng kiến, trải nghiệm thì quý vị biết được. Chứ còn xem qua video thì quý vị cũng chưa biết rõ được hết. Thưa quý vị, bây giờ là tiếp tục bước kế tiếp là đem qua bên máy ép tiếp tục, và sau khi ép đánh tơi nữa. Làm như thế tới hơn 100 lần. Hai quả à? Dạ, hai quả cho nó nhẹ. Xuống sức. Thưa quý vị thì sau 2 ngày làm ô long thì công đoạn này là công đoạn sấy bán sản phẩm cuối cùng. Thì quý vị thấy nè, khi làm ô long ra thì cái mã trà nó như thế này, đúng chưa? Thì nó có cộng, thì chúng ta phải qua công đoạn cuối cùng nữa trước khi nhập kho, đó là vào máy tách cộng. Ngày xưa chưa có máy tách cộng thì phải ngồi lật cộng tay, lật như này, cầm ra lật cộng bỏ qua một bên đấy, và nhặt cỏ ra. Nhưng mà bây giờ có máy tách cộng rồi thì tí nữa sẽ cho mọi người tham quan cái máy tách cộng như thế nào nha. Sau khi trà ra hết, chuyển trà qua máy tách cộng tách, rồi chờ trà nguội, sau đó bảo quản ở kho lạnh, chờ khách hàng có đặt hàng thì bắt đầu là gì, sấy theo yêu cầu của khách hàng, đóng gói và vận chuyển. Rồi quý vị chờ một tí nha, để trà ra hết rồi chúng ta sẽ qua khâu tách cộng. Bây giờ là cộng sẽ được tách ra riêng, hay là cái hạt ô long sẽ nằm ở đây, cộng sẽ nằm ở dưới này. Hương ok. Dạ ok chị. Ok. Vị đậm mặt. Hả? Ok Được chưa Nam? đấy. Chắc phải là hốt lại đúng không? Đây là ô long. Chị thấy ưng ý mấy cái vị trên này mà. Thưa quý vị, đây là trước khi sấy thành phẩm thì phải test lại cái mẫu bán thành phẩm để chúng ta biết được cái hương vị nó như thế nào. Sau đó chúng ta mới có một công thức nhất định để điều chỉnh cụ thể để làm trà thành phẩm.
Rồi bây giờ chúng ta sẽ vào test. Ừ. Chị Hằng ơi, vào test này. Bao nhiêu cân? Con bảo nó là lấy lúc trà ngà cũng ngon lắm. Là cái đây mình đang test cái loại gì trước đây. Đúng rồi, đây mình đang test phẩm tứ quý. Phẩm. Tôi chuyển cái xưởng ngoài vào đây. Động viên nó chứ bây giờ bố mẹ ở xa chẳng hỗ trợ được cái gì. Hai vợ chồng nó cứ vừa làm vừa nuôi con, như người ta ông bà gần ông bà trông con thì cháu cho đỡ, chị chả lúc nào nó cái gì. Vinny này lớn dễ thương. Em pha gì đấy? Tứ quý chị. Ok không? Nhà em đang pha này. Chị ngồi này em uống thử cái hương. Chị chưa làm được nhà thờ đấy, bây giờ xong đây mới làm sang nhà thờ nó chưa kìa. À. Làm một gian hút cây bưởi ấy. Dạ. Dạ. Giờ cái này bèo nhất là cuối năm mới xong hết. 15 xong sang năm chị lại làm hom ở ngoài đồ này kia. Màu trong đẹp này. Dày hơn trước nhiều. Ngửi cái cống không đã thấy phê rồi. Nè chị thử đây. Mời các em đi. Đồ nốt trầm thôi. Út. Nó thơm quá. Cảm nhận. Nó ngọt. Nhỉ? Sao trà đây cái gì nó cũng sang một cái vị ngọt. Nó cái vị của mình nó tươi mát quá cho nên là cái hương nó nhẹ. Hai tuổi nữa. Thưa quý vị, đây là cái mẫu cuối cùng của mẫu hôm nay để làm thành phẩm. Mẫu là mẫu ô long. Thì sau khi test 3 mẫu để chuẩn bị làm thành phẩm thì 3 mẫu đạt chuẩn để chúng ta có thể sản xuất đại trà. Thì nếu như những cái mẫu mà em test không đạt chuẩn á, thì sẽ cho lại làm lại hoặc là bỏ ra, cất ra một bên để làm hàng mẫu khác và xem lại các bước sản xuất lúc đó, từ cái khâu mà xào trà, vò trà hoặc là cái khâu mà diệt men, cái khâu nào nó chuẩn hay là khâu nào không chuẩn mình chỉnh lại. Thì khi để mà test biết chuẩn hay không chuẩn về các cái này á, thứ nhất là gì? Hương, vị và màu sắc. Màu sắc nó đạt chuẩn hay chưa? Đó, còn chuẩn thế nào thì rất khó diễn tả cho quý vị khán giả được, bởi vì đây là giới kỹ thuật, họ biết được. Như bản thân em biết được, em cảm nhận được và theo kinh nghiệm của em mười mấy năm nay em biết được. Chứ còn giờ nói sơ cái vị đậm hay đắng hay thế này mọi người cũng chả biết được. Đấy, vì vậy là sau khi test 3 mẫu xong thì bắt đầu chúng ta sản xuất đại trà. Thì sản xuất đại trà xong sẽ bắt đầu là test lại lần nữa trước khi cho vào kho bảo quản. Và kho bảo quản xong phải để thời gian cho nó hồi trà trong vòng từ 3 tới 4 tháng, bắt đầu test thêm lần cuối cùng để cho ra thị trường. Chứ không phải là đùng một cái là trà ra liền. Trà thật sự nó khó chỗ đó, mà khó nhất là cái khâu nào cũng khó, nhưng mà khó nhất là khâu test, cái đó là khâu KCS. Vì vậy những người mà kỹ thuật làm trà, kỹ thuật mà KCS là đắt tiền nhất. Đấy,
thì quý vị khán giả, quý vị có thể biết được trà quý vị uống ở nhà thì trải qua những công đoạn rất khó như thế, không phải phẩm nào làm ra thành công liền, là phẩm nào làm ra cũng là ngon liền. Đó, nó trải qua rất là nhiều công đoạn đấy, như anh từng bể luôn. Rồi đổ ra, móc ra Hết luôn hay sao? hết luôn, còn đổ ra ngồi nha. Rồi. Nóng luôn. Quý lắm đó nha. Ô long lão. Rồi đưa cái nòng qua cho em. Sắp hết bao nhiêu ngăn luôn em? Phải vệ sinh hết anh, không có trà cũ vô nó chỉ cháy, nó ám mùi trà cũ. Thứ hai nữa là mấy cái râu ria trà cũ sẽ làm cháy cái trà, lẫn mùi. Đều không bị ấy. Và sau khi chúng ta cho trà chia đều tất cả các nông, bây giờ chúng ta sẽ công đoạn là sấy thành phẩm. Quý vị chờ xem sau 3 tiếng nữa. Và Vô Điện Trà cũng xin kết thúc video sản xuất trà ô long tại đây. Kính mời toàn thể quý vị ghé Vô Điện Trà ở 1A Lý Thánh Tôn, phường Nha Trang để chúng ta cùng thưởng thức trà ô long sản xuất tại Măng Đen. Và cũng cảm ơn team của vlog đồng hành cho Vô Điện Trà những video, những thước phim có giá trị như thế này. Vô Điện Trà lần nữa xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị và hẹn gặp lại quý vị ở 1A Lý Thánh Tôn. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị nha.